Chào mừng anh chị em đã quay lại kênh Nhất Thế Giới. Cho tôi hỏi một câu rất đơn giản, nhưng ít ai từng nghe qua. Ai quyết định rằng ngày 1 tháng 1 là năm mới? Và câu hỏi tiếp theo còn khó chịu hơn. Tại sao gần như cả hành tinh này, từ Mỹ, châu Âu, Việt Nam, Trung Quốc, cho đến tận châu Phi hay Nam Cực, đều phải đồng loạt đếm ngược về 0 giờ ngày 1 tháng 1 theo giờ Greenwich? Có phải có ai đó, ở đâu đó, đã từng ngồi xuống, vạch một đường trên thời gian rồi nói: từ đây trở đi, năm mới bắt đầu, và thế là cả thế giới buộc phải nghe theo không? Hả? Nghe thì có vẻ vô lý, nhưng sự thật là chuyện đó đã xảy ra, chỉ là chúng ta quen với nó đến mức không còn thấy nó kỳ lạ nữa. Wow! Từ nhỏ tới lớn, chúng ta được dạy rất gọn rằng ngày 31 tháng 12 là hết năm, ngày 1 tháng 1 là bắt đầu năm mới. Và thế là xong. Không ai dạy rằng ai chọn ngày đó, vì sao lại là ngày đó, và vì sao mọi nền văn minh khác phải điều chỉnh theo nó. Hôm nay, kênh Nhất Thế Giới sẽ làm một việc rất không ngoan. Hả? Hỏi lại những câu hỏi mà lịch sử chính thống không khuyến khích các bạn hỏi. Cụ thể, trong video này, chúng ta sẽ làm rõ 3 chuyện. Ai là người quyết định khi nào là năm mới? Lịch Gregory thực chất là gì, và vì sao nó thống trị toàn cầu? Vì sao một quyết định được ban hành bởi giáo hoàng Công giáo thế kỷ 16 lại ảnh hưởng đến nhịp sống của hàng tỷ người ngày nay? Và nói trước cho rõ, để khỏi hiểu lầm, đây không phải là video chống tôn giáo, không phải là thuyết âm mưu rẻ tiền, cũng không phải phủ nhận khoa học. Ngược lại, đây là câu chuyện về quyền lực, về cách quyền lực được bọc trong khoa học, luật lệ và tính tiện dụng, đến mức cả nhân loại sử dụng nó suốt hơn 400 năm mà gần như không bao giờ đặt câu hỏi. Lịch Gregory có những điểm chính xác về thiên văn, điều đó đúng. Nhưng câu hỏi Nhất Thế Giới đặt ra là: tại sao một hệ lịch cụ thể lại trở thành tiêu chuẩn bắt buộc cho toàn cầu? Và ai được quyền định nghĩa cái gì là chuẩn? Nếu anh chị em xem video này và cảm thấy hơi khó chịu, hơi lạnh sống lưng, hoặc bắt đầu nhìn năm mới khác đi, thì có nghĩa là video đã làm đúng nhiệm vụ của nó. Like nếu anh chị em thấy cái video này đáng suy nghĩ. Share cho đứa bạn nào vẫn nghĩ năm mới là chuyện tự nhiên. Và nhớ đăng ký kênh Nhất Thế Giới, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ các series bóc phốt quyền lực toàn cầu này. Giờ thì, thắt dây an toàn chặt vào. Chúng ta sắp lật tung lịch sử và xem ai thực sự đang cầm chiếc đồng hồ của thế giới này nhé. Năm mới không phải là sự thật tự nhiên. Trước khi đi sâu vào ai là người cầm đồng hồ của thế giới, chúng ta phải làm rõ một điều rất căn bản, nhưng lại cực kỳ dễ gây sốc. Không có cái gọi là năm mới trong tự nhiên. Nghe hơi khó chấp nhận đúng không? Nhưng hãy nhìn thẳng vào khoa học thiên văn. Trái đất quay quanh mặt trời theo chu kỳ khoảng 365,2422 ngày. Chu kỳ đó là hiện tượng vật lý có thật. Nhưng không có khoảnh khắc nào trong quỹ đạo đó tự phát sáng lên và nói: hello nhân loại, reset đi, năm mới bắt đầu rồi. Trái đất không biết ngày 1 tháng 1 là gì. Mặt trời không quan tâm giao thừa. Vũ trụ không reset khi đồng hồ điểm 0 giờ. Cái gọi là năm mới là một đường ranh do con người vẽ ra trên thời gian liên tục. Nói cách khác, thời gian là tự nhiên, lịch là do con người tạo ra. Và lịch, nếu nói thẳng, không vòng vo, luôn là công cụ tổ chức xã hội và quyền lực. Không phải ngẫu nhiên mà hầu như mọi nền văn minh lớn trong lịch sử đều cố gắng kiểm soát lịch. Từ Ai Cập cổ đại, Babylon Trung Hoa, cho tới La Mã, kiểm soát thời gian đồng nghĩa với kiểm soát mùa vụ, thuế, lễ nghi và trật tự xã hội. Nhà sử học người Anh E.B. Thompson từng viết trong nghiên cứu nổi tiếng Time, What did Imply and Industrial Capitalism rằng cách xã hội đo thời gian luôn phản ánh cách xã hội kiểm soát con người. Wow! Nói đơn giản, ai kiểm soát lịch thường kiểm soát luôn thuế, lao động, mùa vụ, nghi lễ và nhịp sống tập thể. Vì vậy, lịch chưa bao giờ chỉ là công cụ đo thiên văn. Nó là công cụ tổ chức quyền lực. Wow! Nhà sử học Eviata Zerubbabel, Đại học Rutgers,
từng viết rằng lịch là một trong những công cụ phối hợp xã hội quyền lực nhất mà con người từng phát minh. Một trong những hiểu lầm lớn nhất hiện nay là nhân loại luôn thống nhất về năm mới. Sai hoàn toàn. Trước khi lịch Gregory lan rộng, nhân loại hoàn toàn không thống nhất về thời điểm bắt đầu năm. Trong phần lớn lịch sử loài người, mỗi nền văn minh chọn một thời điểm khác nhau để bắt đầu năm và tất cả đều có lý do riêng, thường gắn với tôn giáo, nông nghiệp hoặc cấu trúc xã hội. La Mã cổ đại, năm mới từng bắt đầu vào tháng 3. Trong lịch La Mã thời kỳ đầu, Romulus Calenda khoảng thế kỷ 8 trước công nguyên, năm mới bắt đầu vào tháng Martius, tức tháng 3 ngày nay. Sau này, vào năm 153 trước công nguyên, La Mã chuyển năm mới sang ngày mùng 1 tháng 1 vì lý do hành chính để đồng bộ thời điểm nhậm chức của quan chấp chính, cân sao. Tức là ngay từ thời cổ đại, năm mới đã thay đổi vì quản trị nhà nước, không phải vì vũ trụ. Trung Hoa, năm mới theo chu kỳ trăng và mặt trời. Tết Nguyên Đán dựa trên lịch âm dương, Lunisolar Calendar, được chuẩn hóa qua nhiều triều đại Trung Hoa. Theo hệ này, năm mới rơi vào khoảng cuối tháng 1 đến giữa tháng 2 dương lịch. Nó không chỉ là lễ hội, nó gắn với chu kỳ trăng, tiết khí nông nghiệp, tín ngưỡng tổ tiên, trật tự gia đình và xã hội. Cho tới tận thế kỷ 20, Trung Quốc, Việt Nam, Hàn Quốc, Nhật Bản đều vận hành đời sống theo hệ lịch này. Do Thái, năm mới rơi vào mùa thu. Người Do Thái tính năm mới theo lễ Rosh Hashanah, thường rơi vào khoảng tháng 9 đến tháng 10 trong lịch Hebrew. Hệ lịch này được quy định trong kinh Torah và vận hành theo chu kỳ âm dương riêng biệt. Điều quan trọng là nó không liên quan gì tới ngày 1 tháng 1 cả. Đây không chỉ là mốc thời gian. Nó là thời điểm tự kiểm điểm đạo đức và tinh thần. Năm mới ở đây mang ý nghĩa tâm linh nhiều hơn hành chính. Hồi giáo, năm mới di chuyển mỗi năm. Lịch Hồi giáo Hijri dựa hoàn toàn vào chu kỳ mặt trăng. Một năm chỉ khoảng 354 ngày, nên năm mới Hồi giáo dịch chuyển qua tất cả các mùa theo chu kỳ khoảng 33 năm. Điều này phản ánh hệ lịch tôn giáo, không phụ thuộc vào nông nghiệp hay coi năm là chu kỳ gắn với mặt trời. Đông Nam Á, năm mới gắn với chu kỳ mùa. Các lễ hội như Songkran, Thái Lan, Chonchonamthmi, Campuchia, Bun Mai, Lào đều gắn với chu kỳ mặt trời cổ và chuyển mùa nông nghiệp. Đây là thời điểm chuyển mùa, kết thúc mùa khô, chuẩn bị mùa mưa và mùa trồng trọt. Một lần nữa, năm mới gắn với chu kỳ sinh tồn, không phải con số cố định. Wow! Châu Âu Trung Cổ, mỗi vùng một năm mới. Trước khi lịch Gregory xuất hiện, châu Âu cũng cực kỳ hỗn loạn về mốc năm mới. Tùy từng vùng, năm mới có thể bắt đầu vào lễ Phục sinh, thay đổi mỗi năm. Lễ Truyền Tin, ngày 25 tháng 3. Lễ Giáng sinh, ngày 25 tháng 12. Các tài liệu lịch sử cho thấy, cùng một thời điểm, các vùng châu Âu có thể ghi năm khác nhau, thậm chí cùng một quốc gia có thể tồn tại nhiều hệ tính năm song song. Nếu nhìn toàn bộ lịch sử nhân loại, ta sẽ thấy một sự thật rất rõ. Năm mới chưa bao giờ là quy luật tự nhiên. Nó luôn là lựa chọn văn hóa, công cụ tổ chức xã hội, và đôi khi là sản phẩm của quyền lực chính trị và tôn giáo. Trong hàng nghìn năm, thế giới tồn tại với nhiều trung tâm thời gian khác nhau, nhiều cách định nghĩa khởi đầu khác nhau. Không ai có quyền áp đặt chuẩn chung cho toàn cầu. Nói thẳng ra, năm mới từng là một khái niệm đa cực, mỗi nền văn minh tự quyết định nhịp thời gian của chính mình. Không ai có quyền ép ai, cho tới khi một quyết định được ban hành vào thế kỷ 16 bắt đầu thay đổi toàn bộ cách nhân loại đo thời gian. Và từ đó, lần đầu tiên trong lịch sử, một hệ lịch bắt đầu trở thành tiêu chuẩn toàn cầu. Và câu chuyện đó bắt đầu với một vị giáo hoàng. Giáo hoàng Gregory 13 và cuộc cải cách thời gian thay đổi thế giới. Mọi thứ chỉ thực sự thay đổi khi đế chế La Mã bắt đầu can thiệp vào thời gian. Trước lịch Gregory như ngày nay,
thì thế giới phương Tây đã dùng lịch Julian do Julius Caesar ban hành năm 45 trước công nguyên. Nghe rất đế chế, rất cổ kính, nhưng có một vấn đề nhỏ là lịch này dư khoảng 11 phút 14 giây mỗi năm so với chu kỳ mặt trời thật. 11 phút nghe không nhiều. Nhưng sau hơn 1.200 năm, sai số tích tụ đến 10 ngày, mùa xuân đến muộn, lễ hội tôn giáo bị lệch dần, và đây là lúc tôn giáo cảm thấy nguy hiểm. Trong Kitô giáo, lễ phục sinh không phải muốn rơi ngày nào cũng được, nó phải gắn với xuân phân, đúng như Kinh Thánh. Nhưng đến thế kỷ 16, xuân phân trôi dần, lễ phục sinh lệch lịch. Và nếu lễ phục sinh lệch, giáo dân sẽ nghi ngờ Kinh Thánh, nghi ngờ uy tín giáo hội, quyền lực Vatican bị lung lay theo. Đây không phải chuyện khoa học, đây là khủng hoảng quyền lực. Vậy là, năm 1582, giáo hoàng Gregory XIII, lúc đó đang cầm quyền ở Vatican, ra tay. Thành lập ủy ban gồm các nhà thiên văn, toán học, nổi bật là Christopher Clavius, người thiết kế quy tắc mới. Quyết định gây sốc, ngày 4 tháng 10 năm 1582, lịch Julian, nhảy thẳng sang ngày 15 tháng 10 năm 1582 lịch Gregory, xóa sạch 10 ngày sai lệch trong một đêm. Quy tắc nhuận mới, năm chia hết cho 4 là năm nhuận, nhưng nếu chia hết cho 100 thì không nhuận, trừ khi chia hết cho 400, ví dụ 2.000 nhuận, 1.900 không nhuận. Nghe khoa học phải đúng không? Về mặt kỹ thuật, lịch Gregory sửa đúng sai lệch thiên văn. Nhưng đừng để bị đánh lừa. Đây không phải chiến thắng của khoa học. Nếu đây chỉ là khoa học, thì lịch Gregory đã được chấp nhận ngay. Nhưng thực tế thì sao? Chỉ các nước Công giáo áp dụng ngay, Ý, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Ba Lan. Các nước Tin lành phản đối dữ dội. Họ gọi đây là âm mưu của giáo hoàng. Nước Anh chỉ chịu đổi lịch vào năm 1752, gần 200 năm sau. Khi đổi, ngày 2 tháng 9 năm 1752 thành ngày 14 tháng 9 năm 1752. Dân chúng xuống đường gào lên: trả lại 11 ngày cho chúng tao. Nếu lịch Gregory là chân lý khoa học, không ai biểu tình vì mất ngày cả. Lịch Gregory không thắng vì nó đúng, nó thắng bằng quyền lực mềm. Nó thắng vì đằng sau nó là quyền lực của giáo hội Công giáo, sau đó là quyền lực chính trị, thuộc địa và thương mại châu Âu. Khoa học chỉ là công cụ. Quyền lực mới là thứ thực sự khiến lịch này lan tỏa khắp thế giới. Và từ khoảnh khắc đó, thời gian không còn trung lập nữa. Phủ không? Phủ chứ. Và câu chuyện chưa dừng ở đây. Tại sao cả thế giới phải nghe theo lịch Gregory? Bây giờ mới tới câu hỏi quan trọng nhất. Nếu lịch Gregory chỉ là một trong nhiều loại lịch, thì tại sao cả hành tinh từ Mỹ, châu Âu, Việt Nam, Trung Quốc, Ấn Độ, đến châu Phi, thậm chí Nam Cực đều phải sống theo ngày 1 tháng 1 của nó? Nếu lịch Gregory tốt, tại sao không cho tự nguyện chọn mà buộc cả thế giới phải dùng nó? Câu trả lời rất lạnh, rất thực và rất ngắn, vì ai không dùng thì không giao thương được. Sau giáo hội, ai là người thực sự ép cả thế giới sống theo cùng một thời gian? Đế quốc châu Âu. Thế kỷ 16 đến 19, châu Âu không chỉ đi xâm lược đất đai, họ xâm lược lịch, giờ, nhịp sống và cách con người hiểu về thời gian. Thực dân châu Âu mang theo súng, tàu, ngân hàng, hợp đồng và lịch Gregory. Muốn cai trị thuộc địa, cần 3 thứ: thu thuế đúng ngày, tổ chức lao động đúng giờ, vận hành thương mại xuyên lục địa không lệch nhịp. Và để làm được vậy, chỉ có một lựa chọn: ép tất cả dùng cùng một lịch. Lịch Gregory lúc này trở thành lịch của hợp đồng, lịch của ngân hàng, lịch của tàu biển, lịch của luật pháp. Nói cách khác, lịch trở thành ngôn ngữ quyền lực. Không theo lịch đồng nghĩa với việc không tồn tại trong hệ thống. Không dùng lịch Gregory, không ký được hợp đồng quốc tế, không khớp lịch tàu, không hòa vào thương mại toàn cầu. Đến thế kỷ 20, học giả Mỹ Joseph Nye đặt tên cho hiện tượng này: soft power, quyền lực mềm. Wow. Theo Nye, quyền lực mềm là khả năng khiến người khác làm theo ý bạn mà không cần ép buộc, vì họ thấy điều đó bình thường, đúng đắn, hoặc không có lựa chọn khác. Tức là, họ có thể giữ tín ngưỡng, họ có thể giữ lễ hội, nhưng muốn buôn bán, muốn tồn tại trong hệ thống toàn cầu, thì họ phải dùng lịch của chúng tôi.
Lịch Gregory chính là quyền lực mềm thuần khiết, không ra lệnh, không ép buộc, không cần tuyên truyền ồn ào. Nó khiến cả thế giới tự điều chỉnh đời sống cho khớp với nhịp của phương Tây. Lịch Gregory lan ra toàn cầu như thế nào? Từ thế kỷ 16 đến 19, châu Âu thuộc địa hóa thế giới và lịch Gregory đi cùng súng đạn, tàu thuyền, luật pháp, ngân hàng, hợp đồng thương mại. Muốn buôn bán quốc tế, dùng lịch Gregory. Muốn ký hiệp ước, dùng lịch Gregory. Muốn gia nhập hệ thống toàn cầu, dùng lịch Gregory. Cụ thể, các đế quốc Công giáo như Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha mang lịch Gregory đến Mỹ Latin, Philippines, châu Phi qua thuộc địa. Anh, Hà Lan lan qua thương mại, công ty Đông Ấn, hàng hải, Vatican đẩy mạnh truyền giáo đi kèm lịch. Đến thế kỷ 20, khi Mỹ và Anh trở thành siêu cường, Mỹ áp dụng lịch Gregory từ 1752 thuộc địa Anh. Sau Thế chiến II, Mỹ thống trị kinh tế, truyền thông, khoa học, lịch Gregory trở thành chuẩn mặc định qua Liên Hợp Quốc và thương mại toàn cầu. Trung Quốc dùng lịch âm truyền thống đến năm 1912 dưới thời Tôn Trung Sơn. Nhưng từ năm 1949, Cộng hòa Nhân dân chính thức chuyển sang lịch Gregory để hội nhập kinh tế quốc tế. Việt Nam du nhập từ thời Pháp thuộc, sau năm 1945 tiếp tục giữ nguyên lịch Gregory vì lý do hành chính, giao thương và hội nhập toàn cầu. Không ai bỏ lịch cũ, họ buộc phải dùng thêm lịch Gregory để tồn tại trong hệ thống toàn cầu. Vậy tóm lại, ai quyết định khi nào là năm mới? Không phải khoa học, cũng không phải tự nhiên, mà là quyền lực của giáo hoàng Công giáo thế kỷ 16, được châu Âu thuộc địa hóa và truyền bá toàn cầu qua hàng trăm năm. Lịch Gregory không phải lịch chính xác nhất, nó chỉ là lịch thắng lợi nhất nhờ quyền lực mềm, soft power của phương Tây thông qua thuộc địa, thương mại, truyền giáo, sau này là kinh tế và tài chính toàn cầu. Khoa học chỉ là vỏ bọc, quyền lực mới là cốt lõi. Và khi quyền lực thay đổi, lịch cũng thay đổi theo, nhưng một khi đã thống trị đủ lâu, thì nó biến thành chuẩn mực tự nhiên mà không còn ai thắc mắc nữa. Wow. Giờ là lúc chúng ta hãy tự hỏi. Ai hưởng lợi khi cả thế giới phải reset cùng một ngày, cùng một giờ, theo cùng một lịch? Đế quốc phương Tây xưa, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Anh, Pháp. Dùng lịch Gregory để đồng bộ thuộc địa, thương mại, quân sự, dễ thu thuế, kiểm soát hành chính. Khi thuộc địa phải dùng cùng lịch, chúng bị buộc phải sống theo nhịp của chủ nhân. Quyền lực mềm lan tỏa qua từng ngày, từng giờ. Thị trường tài chính toàn cầu hôm nay, phố Wall, London, Tokyo, Thượng Hải. Giao dịch chứng khoán, Forex, Crypto đóng mở cửa cùng ngày, cùng giờ. Nếu mỗi nước dùng lịch khác, hợp đồng tương lai, lãi suất, thanh khoản sẽ hỗn loạn. Hệ thống tài chính toàn cầu hưởng lợi khổng lồ từ sự đồng bộ, dễ kiểm soát, dễ thao túng. 3 công ty đa quốc gia và chuỗi cung ứng như Apple, Amazon, Samsung, Nike lập kế hoạch sản xuất, vận chuyển, bán hàng theo lịch Gregory. Black Friday, Cyber Monday, Tết Tây, Tết Ta, tất cả được tính trên cùng một dòng thời gian. Nếu không đồng bộ, thì logistics và marketing toàn cầu sẽ rối như tơ vò. Hả? Bốn truyền thông và văn hóa đại chúng Mỹ phương Tây, Hollywood, Netflix, Spotify, TikTok tung phim, trên xu hướng, countdown toàn cầu theo ngày 1 tháng 1. Countdown toàn cầu như Times Square, Sydney, Dubai tạo cảm giác cả thế giới cùng ăn mừng. Quyền lực mềm của văn hóa Mỹ phương Tây được nhân lên gấp bội khi mọi người cùng reset cùng một khoảnh khắc. Cuối cùng, chính chúng ta nhưng theo cách bị thao túng. Chúng ta nghĩ mình tự do chọn ngày nghỉ, ngày làm việc, ngày chúc tụng. Nhưng thực tế, chúng ta đang sống theo nhịp của một vị giáo hoàng Công giáo thế kỷ 16, được đế quốc châu Âu và Mỹ khuếch đại suốt 400 năm. Khi cả thế giới reset cùng lúc, chúng ta cảm thấy thuộc về cộng đồng toàn cầu, nhưng cộng đồng đó được định hình bởi ai? Ngày nay, khi cả thế giới đếm ngược 10, 9, 8,
về 0 giờ ngày 1 tháng 1, thực ra là cả nhân loại đang đếm theo một hệ thống quyền lực vô hình. Cả thế giới đếm ngược theo giờ Vatican mà không ai hay. Phủ không? Phủ chứ. Đó là quyền lực mềm đỉnh cao nhất lịch sử, không cần súng đạn, không cần tuyên bố, chỉ cần một cuốn lịch và cả nhân loại phải nghe theo. Họ hưởng lợi từ sự đồng bộ, dễ kiểm soát kinh tế, dễ lan tỏa văn hóa, dễ định hình tâm lý tập thể. Còn chúng ta hưởng lợi từ sự tiện lợi, nhưng tiện lợi đó có cái giá, sống theo lịch người khác, reset theo giờ người khác, đôi khi mệt mỏi theo nhịp người khác. Lời khuyên từ nhất thế giới là: đừng để năm mới trở thành cái cớ để quyền lực định nghĩa lại cuộc đời bạn. Bạn không cần chờ đến ngày mùng 1 tháng 1 để bắt đầu lại. Bạn có quyền tự chọn năm mới của riêng mình, không cần đợi giáo hoàng, không cần đợi phố Wall, hay không cần đợi cả thế giới. Nếu xem tới đây mà thấy khó chịu, lạnh sống lưng, hoặc sao nghe đúng quá vậy, thì xin chúc mừng, anh chị em vừa nhìn thấy một tầng quyền lực mà đa số không bao giờ được dạy. Cảm ơn anh em đã xem hết video này. Nếu thấy phủ nhưng đúng, đập like thật mạnh. Share cho đứa bạn nào vẫn nghĩ năm mới là chuyện tự nhiên. Đăng ký kênh Nhất Thế Giới và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ series bóc phốt quyền lực toàn cầu tiếp theo nhé. Comment ngay dưới đây. Bạn có bao giờ nghĩ đến việc tự đặt năm mới của mình vào ngày khác không? Hoặc kể tôi nghe khoảnh khắc bạn nhận ra mình đang sống theo lịch của người khác. Tôi đọc hết. Chúc anh em không phải sống theo lịch của người khác, mà sống theo lịch của chính mình. Bye!